Sau khi được gửi vào viện dưỡng lão, một cụ ông 82 tuổi đã bị một nam nhân viên hành hung dã man gây phẫn nộ. Cụ ông bị bạo hành tên Nabusi, bị mắc chứng mất trí nhớ vào năm 2015 và được chăm sóc tại cơ sở Bupa Seakho vào năm 2017. Korakat, nhân viên viện dưỡng lão, đã phải chịu án ít nhất 4 tháng tù sau khi nhận tội tấn công và bạo lực gia đình với cụ ông David Nabusi ở viện dưỡng lão Bupa tại thành phố Sydney, Úc. Sự việc xảy ra hồi tháng 8 năm 2018. Người đàn ông 35 tuổi bị bắt gặp liên tục đánh cụ Nabusi bằng một chiếc giày, kéo ông xuống sàn nhà trong khi cố gắng cởi bỏ quần áo và kéo áo của ông một cách thô bạo. Cụ ông bị nam nhân viên viện dưỡng lão hành hung dã man. Aya Selai, con gái của ông Nabusi, đã lắp camera giấu kín trong khung ảnh sau khi lo ngại về việc điều trị cho cha tại viện dưỡng lão. Theo thông tin từ phiên tòa diễn ra ở tòa án địa phương tại Manly năm ngoái, sức khỏe của ông Nabusi đã xấu đi, ông mất khả năng nói và hiểu tiếng Anh, cảm thấy khó giao tiếp với nhân viên nhà dưỡng lão. Theo ABC News, cô Selai đã khóc khi cảnh quay tàn bạo của cha cô bị hành hung được chiếu tại phòng xử án. Biện hộ cho hành vi bạo lực của mình, nói anh ta đã làm tới 2 công việc trong 55 tiếng một tuần và bị căng thẳng vì vấn đề tài chính nên mất kiểm soát. Đã bị sa thải sau vụ tấn công, anh ta cũng có ý định kháng cáo. Đây không phải lần đầu tiên truyền thông và dư luận khắp nơi dậy sóng vì hành vi ngược đãi người già ở các viện dưỡng lão. Vào hồi tháng 6 năm 2014, một vụ việc tương tự cũng đã khiến người dân nước Anh vô cùng bức xúc. 3 nhân viên nhà dưỡng lão Ranari ở Rasa, North Somerset, Anh đã vô cùng nhẫn tâm khi ngược đãi một cụ già mất trí nhớ 79 tuổi tên Larry. Một bà cụ mất trí nhớ bị nhân viên ngược đãi. Con trai của cụ Larry vì muốn mẹ mình được chăm sóc tốt hơn với căn bệnh mất trí nên đã đưa mẹ vào viện. Để yên tâm theo dõi mẹ hơn, anh đã bí mật đặt camera trong phòng của mẹ. Nào ngờ chính chiếc camera này đã giúp anh phanh phui một sự thật kinh hoàng ở viện dưỡng lão Ranari. 3 người đàn ông là nhân viên của viện đã liên tục mắng chửi và cư xử thô bạo với cụ Ri. Từ đó, các đơn vị điều tra vào cuộc và phát hiện ra hàng loạt vụ ngược đãi người cao tuổi diễn ra trong viện dưỡng lão này. Bà cụ tội nghiệp bị túm tóc kéo khỏi xe lăn. Vào năm 2013, dư luận nước Anh rúng động trước vụ việc của Yvonne Grant, 98 tuổi bị hành hạ nhẫn tâm tại viện dưỡng lão Auburn, quận Yonge, phía nam London. Theo hình ảnh camera ghi lại, cụ Yvonne đã gọi nhân viên chăm sóc 321 lần để giúp cụ đi vệ sinh nhưng không một nhân viên nào đến giúp cụ. Trong đó, đến 45 lần cụ Yvonne khóc lóc van nài cho đi vệ sinh nhưng phải đến 2 tiếng rưỡi sau, hộ lý mới tới đưa cụ đi. Thế nhưng thay vì giúp cụ Yvonne, nhân viên lại bắt cụ tự đi một mình trong khi đứng dậy còn là một điều khó khăn đối với cụ. Khi không thể đáp ứng yêu cầu vô lý của nhân viên hộ lý, cụ Yvonne bị ném xuống giường một cách thô bạo. Bị tra tấn một hồi, cụ bà đáng thương mới được đưa vào nhà vệ sinh. 1 tháng sau khi vụ việc được phát giác, cụ Yvonne đã qua đời.